có thể tạo một mô hình chi tiết trong một mô hình lắp ráp. Trường hợp này gọi là thiết kế trong ngữ cảnh In-Context Design. SolidWorks cho phép tạo và chỉnh sửa một mô hình chi tiết hoặc mô hình lắp ráp cụm trong cửa sổ của môi trường lắp ráp. Ưu điểm của phương pháp này là có thể tham chiếu biên dạng từ một bộ phận để chỉnh sửa bộ phận khác. Nhờ đó, các bộ phận sẽ đảm bảo liên kết chính xác với nhau. Đây là một trường hợp của phương pháp thiết kế top-down. Đường kính của ống cấp nước phụ thuộc vào đường kính của ống vòi rửa. Nếu thiết kế ống cấp nước trong môi trường lắp ráp, có thể tham chiếu biên dạng từ ống vòi rửa. Để tạo một mô hình chi tiết mới trong môi trường lắp ráp, chọn Insert Components, New Part. Sử dụng công cụ Convert Entities và Offset Entities để tạo phác thảo cho ống cấp nước bằng cách tham chiếu biên dạng từ đường ống vòi nước. Các tham chiếu này sẽ đảm bảo rằng khi thay đổi kích thước đường ống vòi nước, ống cấp nước sẽ thay đổi theo. Sử dụng công cụ Extrude để tạo phần đầu nối giữa đường ống vòi nước và ống cấp nước. Có thể đặt lại tên mô hình chi tiết vừa tạo trong một Feature Manager. Khi chọn lưu mô hình lắp ráp, một hộp thoại hiện ra cho phép chọn cách lưu mô hình chi tiết vừa tạo. Tùy chọn Cell Internally cho phép lưu mô hình chi tiết vừa tạo trong mô hình lắp ráp như một thành phần ảo. Dấu ngoặc vuông xung quanh tên của một mô hình cho biết đó là thành phần ảo. Tên của thành phần ảo luôn bao gồm tên của mô hình lắp ráp dùng để tạo thành phần đó. Tùy chọn Cell Externally cho phép lưu mô hình chi tiết vừa tạo trên ổ đĩa như một file riêng biệt. Nhờ đó, có thể chỉnh sửa nó độc lập với mô hình lắp ráp. Vị trí của lỗ khoét trên vách sao tủ phụ thuộc vào chiều dài của ống cấp nước và ống xả. Nếu chỉnh sửa mô hình tủ trong môi trường lắp ráp, có thể tham chiếu biên dạng từ đường ống cấp nước và ống xả. Tạo phác thảo để cắt lỗ trên vách tủ bằng cách sử dụng công cụ Convert Entities và Offset Entities. Các tham chiếu này đảm bảo vị trí và kích thước lỗ sẽ tự động cập nhật. Nếu thay đổi kích thước các đường ống,